Nè các bạn, đây là cái món thành phẩm của mình làm từ nãy giờ nữa ha. Cái món chân nấm mình xào cay đó các bạn. Cái nấm thì nó hơi cay cay ha. Cái chân nấm vị của nó thì hơi cay cay nè, mặn mặn, hơi ngọt ngọt. Vị nó thì hơi cay cay ha, mặn mặn, ngọt ngọt, ăn rất là bắt cơm nha. Giờ các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Chào tất cả các bạn, hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cái món là chân nấm mình xào cay ha. Trước tiên thì mình sẽ có đây là đây mình sẽ có đây là 50g chân nấm hương đó các bạn, chân nấm khô nè ha. Tiếp theo thì mình sẽ có đây là nước tương đó các bạn, nước tương nè. Đây là hạt nêm chai ha, mình sẽ sử dụng một muỗng cà phê. Ở đây là đường cát, sẽ sử dụng đây là một trái ớt nha các bạn, là nước mắm chai, và đây mình sẽ sử dụng đây là tương ớt. Thì rồi bây giờ mình sẽ mời tất cả các bạn. Nấm này nè các bạn mua ở những cái chỗ người ta bán đồ khô quá, những bán đồ chai á, các bạn mua có rất là nhiều ha. Thì các bạn lựa những cái chân nấm trắng mà mềm như thế này nè, thì chân nấm mình nó mới ngon ha. Thì các bạn đem ngâm cái chân nấm này cho mình khoảng 1 đến 2 tiếng nha các bạn, cho nó mềm hết nha. Thì các bạn ngâm cho nó mềm như thế, ngâm cho nó như thế này nè, như thế này thì nó mình đã ngâm được 2 tiếng rồi nè các bạn. Nó mềm thì mình vắt nước cho nó khô ha, bắt đầu mình sẽ đem đi luộc nha các bạn. Rồi thì các bạn bắt lên bếp cho mình một cái bếp, các bạn bắt lên bếp cho mình một cái nồi nước ha. Các bạn có thể luộc cái chân nấm của mình bằng nước lọc ha, hoặc nước dừa tươi á các bạn ha. Trong khi mình sẽ luộc bằng nước lọc thì mình để cho cái nồi nước của mình nó mau sôi á, mình sẽ cho vào đây một ít muối nha. Các bạn cho một ít muối là được rồi, để cho nước của mình nó sẽ mau sôi hơn nha. Rồi bây giờ cái nồi nước của mình nó đã sôi đó các bạn, mình sẽ cho cái chân nấm mình ngâm cho nó mềm hồi nãy ha, mình sẽ để vô mình luộc. Đó, các bạn luộc cái phần chân nấm này ha. Thì các bạn trong lúc mà mình luộc đó, thì các bạn có thể nêm gia vị vô thêm nha. Rồi trong lúc mà mình luộc chân nấm đó, các bạn muốn cái chân nấm mình nó đậm đà gia vị hơn ha, thì các bạn có thể cho vào đây 1 muỗng cà phê đường ha. Đó. Với lại 1/3 muỗng cà phê hạt nêm, để cho cái chân nấm của mình nó đậm gia vị hơn nha các bạn. Thì các bạn luộc chân nấm trong vòng 10 phút cho mình nha, cho nó bay đi những cái mùi hăng của cái chân nấm này các bạn. Nãy giờ thì mình đã luộc được 10 phút rồi nè các bạn ha. Bây giờ thì mình tắt bếp, mình vớt nó ra nha các bạn, để vớt nó ra, các bạn để cho nó ráo để nguội ha. Rồi trong thời gian mà mình đợi cái phần nấm của mình nó nguội ha, thì mình sẽ xắt tỏi nha các bạn. Nãy là mình sử dụng 1 tép tỏi ha, nhưng mà mình quên giới thiệu cho các bạn. Thì các bạn nhà nào mà nếu mà các bạn thuần chay á, thì các bạn có thể thay cái tỏi này nè thành hành baro nha các bạn. Mình xắt tỏi vô lát nữa mình ấy cho nó thơm á ha. Thì các bạn bằm tỏi nhuyễn ra cho mình, để mình khử cho nó thơm các bạn, để nó khử đi cái mùi hăng hăng của cái chân nấm hương của mình nha. Các bạn cứ bằm tỏi cho nhuyễn cho mình nè. Tỏi thì mình đã bằm xong rồi nè các bạn. Thì ớt thì các bạn cũng bằm nó ra luôn nha. Đó, các bạn cũng bằm nhuyễn nó ra luôn.
Nếu các bạn nào ăn cay nhiều quá thì các bạn có thể sử dụng ớt nhiều hơn ha. Mình chỉ bầm nửa trái nhuyễn thôi, còn nửa trái nữa một lát mình sẽ sắp cho nó lớn á các bạn. Đi vô ha, cho nó đỡ cay các bạn. Ớt thì một ít thì mình đã băm nhuyễn rồi, một ít thì mình để khoanh như thế này nè các bạn. Rồi bây giờ chân nấm của mình nó đã nguội rồi đó các bạn, mình đã dắt cho nó khô nước như thế này luôn rồi ha. Thì các bạn bắt đầu xé nó ra nha. Các bạn cứ xé nhỏ cho nó tơi ra. Các bạn xé như thế cho đến hết cái phần chân nấm của mình nha các bạn. Thì các bạn xé tùy ý theo mỗi cái ý thích của mỗi người nha. Các bạn muốn xé thế nào cũng được. Thì các bạn cứ xé như thế ra. Rồi bây giờ mình đã xé xong rồi nè các bạn. Xé xong những cái chân nấm này rồi ha. Bắt đầu mình sẽ đi ướp nó nha. Rồi bây giờ mình sẽ cho vào đây nửa muỗng cà phê hạt nêm chai nha các bạn. Đường ha. Mình sẽ cho vào đây 2 muỗng. Hai muỗng nước tương nha các bạn. Rồi đây là tương ớt nè. Các bạn không muốn ăn cay thì các bạn có thể sử dụng tương cà ha. Mình sẽ cho vào đây 2 muỗng. Mình làm cái này thì mình để mình tạo cho cái màu của nó đẹp đó các bạn nha. Chứ nó cũng không có cay. Bây giờ bắt đầu mình sẽ trộn cái phần này lên cho nó thấm gia vị nha các bạn. Các bạn ướp xong ha thì các bạn trộn lên cho nó thấm gia vị giùm mình là khoảng từ 5 tới 10 phút nha các bạn. Xong thì các bạn bắt một cái chảo lên bếp như mình ha. Để cho cái chảo mình nó nóng thì các bạn sẽ cho dầu vô nha. Các bạn cho vô đây một ít dầu ha. Khi mà cái dầu của mình nó nóng rồi thì các bạn sẽ cho tỏi vào đây các bạn khử nha. Các bạn phi cái tỏi này cho thơm cho mình nha. Khi tỏi mà nó đã vàng thì các bạn để lửa cho thiệt nhỏ xuống giùm mình ha. Thì các bạn phải cho vào đây cho mình, hoặc là các bạn tắt bếp luôn cũng được. Cho vào đây cho mình 2 muỗng nước mắm chai nha các bạn. Rồi 1 muỗng canh đường. Để mình thắng cái phần nước này nè cho nó sánh á. Các bạn tạo một cái màu hơi ngã hơi vàng vàng á ha. Giờ thì nó đã hơi vàng vàng rồi nè các bạn. Thì cái phần mình ướp chân nấm của mình thì bây giờ thì nó cũng đã được 10 phút rồi. Mình sẽ để dưới đây mình xào ha. Thì các bạn bắt bếp lên.
xào cái phần chân nấm này nè, cho nó khô ha. Nếu mà các bạn nào thích ăn cay á, thì lúc mà mình để vô á, thì các bạn sẽ để ớt vô nha. Thì lúc này thì có ớt của mình thì nó sẽ hơi cay cay, còn nếu các bạn nào mà không có ăn ớt á, không ăn cay được á, thì các bạn sẽ lúc mà mình xào xong á, xào cho cái phần nấm này của mình nó khô á ha, cho nó thấm hết gia vị thì các bạn có thể tắt bếp nha, để các bạn để ớt vô sao cũng được. Thì các bạn nêm lại coi nghe các bạn, nêm lại gia vị coi nó vừa ăn của mình vừa ăn chưa, các bạn nêm lại chưa, vừa khẩu vị gia đình mình nha. Cái chân nấm của mình thì nó đã khô lại đó các bạn ha. Thì các bạn có thể để mình nêm thêm thử coi nó vừa ăn chưa nha. Cái gia vị thì của mình thì hiện gì thì nó đã vừa, còn dầu khẩu vị gia đình của các bạn như thế nào thì các bạn có thể giảm gia vị theo tùy ý của mỗi gia đình ha. Giờ thì cái phần nấm của mình nè ha, nó hơi ngọt ngọt các bạn, nó hơi cay cay, hơi mặn mặn, ăn cũng rất là ngon, ăn rất là bắt cơm luôn đó các bạn. Đó, các bạn cho nó cái màu hơi ngã hơi vàng vàng, hơi đẹp hơn xíu ha, thì các bạn có thể cho thêm một muỗng màu dầu điều đó các bạn, cho cái màu của nó hơi đậm vị hơn nha. Đẹp hơn thì mình sẽ cho vào đây 2 muỗng cà phê màu dầu điều. Rồi các bạn sẽ đảo đều cái phần này lên ha, như thế thì nó đã được rồi nè các bạn. Thì cái món chân nấm hương mình xào cay gì thì nó đã hoàn thành. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo ha. Cái này mà ăn với cơm đó các bạn, rất là bắt nha. Ăn đỡ ngán lắm các bạn. Bây giờ mình sẽ gấp nó ra nha các bạn. Mình sẽ cho nó vô cái dĩa như thế này nè. Cắt nó ra. Rồi, mình đã cho nó ra dĩa xong thì cuối cùng mình sẽ để ớt lên nha. Sẽ gấp những cái lát ớt mình để lên. Các bạn, ớt này thì mình chỉ để trang trí cho nó đẹp thôi các bạn, chứ nó không có cay đâu ha.